Xin chào tất cả các bạn và chúc tất cả các bạn có một ngày tuyệt vời đẹp trời. Nông thôn Việt Nam hiện tại đang phát triển vượt bậc với những cái cải tiến áp dụng khoa học kỹ thuật và công nghệ vào những cái dây chuyền sản xuất, cộng thêm là sự phối hợp giữa những cái kênh phân phối, mạng xã hội, những cái shop mở trên TikTok hoặc là YouTube bán nông sản, cộng với đó là sự sáng tạo và luôn luôn học hỏi tìm tòi phát triển của những cái thế hệ mới và những cái người nông dân họ cần cù lao động, phát triển, học tập và đem đến những cái giá trị, những cái sản phẩm tốt hơn cho thị trường người tiêu dùng. Những cái vùng khí hậu khác nhau, vùng đất khác nhau thì sẽ có những cái phương pháp canh tác và những cái mô hình phù hợp khác nhau. Vì vậy mà để học tập và phát triển hoặc là kiếm được một cái mô hình phù hợp trên cái mảnh đất để các bạn có thể làm ra kinh tế, phát triển nó trở thành một cái thương hiệu và phân phối nó đến cái thị trường cũng như là người tiêu dùng, thì các bạn phải học hỏi, áp dụng, thử nghiệm và liên tục cải tiến qua thời gian. Không có điều gì là dễ dàng cả, nhưng cũng không quá khó khăn để các bạn có thể bắt đầu. Giống như chính bản thân mình khi mà bắt đầu khởi nghiệp về cái lĩnh vực nông nghiệp hữu cơ, thời gian đầu thì mình bắt tay vào để thiết kế một cái mô hình và mình cải thiện dần nó qua thời gian. Khi mà mình chọn những cái cây trồng hoặc là những cái phương pháp canh tác để giúp cho cái đất Hà Ly trên cái mảnh đất của mình nó thích ứng với những cái cây trồng lâu năm cũng như là cây trồng ngắn ngày để có thể phát triển được và tạo ra một cái nguồn thu nhập cũng như là kinh tế duy trì cuộc sống ổn định mỗi ngày, thì mình phải luôn luôn học hỏi, sáng tạo, phát triển, áp dụng, thử nghiệm, sai và lặp lại quá trình đó đối với một cái loại cây trồng khác để mình tìm ra được cái loại cây trồng phát triển được kinh tế, tích hợp phát triển trên mảnh đất này và có thể phân phối nó rộng rãi đến tay người tiêu dùng một cách an toàn, chất lượng và hợp lý nhất. Hành trình vạn dặm bắt đầu từ những bước chân đầu tiên. Nếu mà bạn đã có một cái quỹ đất rồi thì nó đơn giản bước đầu. Nhưng mà nếu bạn không có một cái quỹ đất thì bạn có thể đi thuê, giống như chính bản thân mình. Sau đó thì ra chợ lượn một vòng, xem những cái loại hoa quả, rau củ ngắn ngày hoặc là trung hạn nào đó nó có giá quanh cái khu vực mình, ít người canh tác và nó phù hợp với cái mảnh đất của mình. Sau đó mình chọn cỡ 5 đến 10 loại, tốt nhất là bạn chọn cỡ 7 loại là đẹp. Sau khi mà bạn có được cái miếng đất nè, danh sách các loại nông sản có giá ổn định nè, các bạn về trồng trên mảnh đất của mình nha. Nhưng mà lưu ý là các bạn trồng trên diện tích nhỏ thôi. Để sao? Để các bạn thử nghiệm thử là trong 7 loại đó các bạn trồng thử đó, cái loại nào nó sinh trưởng và phát triển tốt nhất thì các bạn chọn ra 3 loại cho mình thôi. Giống trên cái khu vực đất của mình là chuối tây Thái Lan, bạc hà và lúc trước là mình trồng mướp, bây giờ mình đang thử nghiệm là trồng đậu rồng đó. Và sau khi mà mình xác định được 3 loại chính là nó cho thu hoạch từng ngày nè, như bạc hà sau khi mà bắt đầu cho thu hoạch thì mình sẽ cắt từng ngày nè, đã có lái đặt nè. Chuối tây Thái Lan là trong trung hạn nè, là cứ cách rằm 15 hoặc là 30 hoặc là lễ Tết cắt một lần nè. Đó, các bạn phải xác định như vậy là bạn có nguồn thu nhập từng ngày để duy trì trang trải cuộc sống. Bạn có cái nguồn thu nhập lớn hơn một tí trong trung hạn. Và cuối cùng là gì? Là xây dựng một cái thương hiệu kênh phân phối. Bạn xác định bạn xây dựng cái nông sản đúng không? Nhưng mà cái bài toán đặt ra ở đây là mình phải xác định được đầu ra trước khi mà mình trồng cái loại nông sản đó xuống đất. Đúng các bạn? Nếu mà bạn không xác định được cái nguồn ra thì khi mà bạn trồng xuống thì sẽ rơi vào cái điệp khúc là được mùa mất giá. Đúng không? Khi mà bạn đổ hết tâm sức, tâm huyết, công sức, mồ hôi, nước mắt, tiền bạc và tất cả niềm hy vọng của bạn xuống đất, và khi cái cây nó lớn lên, bạn chăm sóc nó mỗi ngày và thành quả thu lại nhưng lại không ra kinh tế, lúc đó bạn cảm giác chán nản lắm. Chính bản thân mình đã gặp nhiều trường hợp như vậy. Nên khi mà mình xác định làm một khu vườn theo mà cái hướng mới, làm sao người tiêu dùng biết được cái sản phẩm của bạn làm tốt cho sức khỏe, làm sao người tiêu dùng biết được bạn đang canh tác trên cái mảnh vườn hữu cơ, làm sao để phân phối, bỏ qua bớt cái phần trung gian từ lúc mình trồng đến người sử dụng là qua một lái thôi, qua một thương lái thôi, hoặc là bạn cũng có thể bỏ qua cái phần thương lái trung gian, phân phối trực tiếp đến tay người sử dụng bằng gì? Bằng những kênh thương hiệu giống như TikTok Shop nè, YouTube Shop nè, rồi cũng giống như là một số cái thương lái mà buôn bán ở chợ. Các bạn cũng có thể mở một cái gian hàng nhỏ nếu mà các bạn trồng trên diện tích lớn ở thành phố nè, ở chợ huyện nè, chợ nông thôn nè, để phân phối cái mặt hàng nông sản của các bạn. Thì đó là những cái cách mà mình đang thực hiện, đang làm hiện tại luôn để phân phối nông sản trên cái mảnh khu vực của mình. Và mình đang kết hợp với một số anh chị xung quanh cái khu vực mà mình sinh sống, làm theo những cái mô hình. Có thể là sản phẩm dừa nè, như các bạn hay thấy, ốc bươu đen nè, gà nè,
Và mình quay lại một số nội dung như vậy để người tiêu dùng biết được con gà này từ cái lúc mà nó nuôi nè, cho ăn thực phẩm nè, đến cái lúc mà nó ra cái trứng nè, cái trứng này nó có đạt được chất lượng và hiệu quả thơm ngon của giống gà ta hay không. Rồi những cái cây chuối này nó canh tác theo phương pháp nào, những cái cây bạc hà này trồng có qua sử dụng thuốc kích thích hay là hóa chất gì hay không, hay là đúng cái khả năng sinh trưởng tự nhiên của nó. Thì tất cả những cái đó khi mà mình quay lại tổng hợp thành một cái nội dung thì người tiêu dùng họ xem được, họ sẽ biết được cái loại này nào tốt cho sức khỏe nè, cái anh này ảnh canh tác theo cái phương pháp hữu cơ nè, phương pháp này không sử dụng hóa chất chất kích thích nè, là những cái thực phẩm được xây dựng trên cái farm, cái nông trại này là rất là tốt nè. Và khi mà mình đặt hàng giá nó cũng rẻ hơn so với mà mình mua ở ngoài cái chỗ khác nữa, vì nó ít, nó bỏ qua bớt cái phần trung gian các bạn. Thì đó là những cái cách rất là đơn giản để xây dựng. Khi bạn đã có tất cả những yếu tố trên, một miếng đất, loại nông sản thích hợp, rồi phương pháp canh tác và một cái kênh hoặc là hai kênh nội dung để các bạn phân phối đến người tiêu dùng, cuối cùng thì sau tất cả những điều đó sẽ đến cái phần mà các bạn bắt tay vào hành động thực tế. Thời gian đầu có thể rất khó khăn luôn các bạn, cực kỳ khó nha, mình không nói là dễ nha, mà mình gọi là cực kỳ khó. Vì sao? Vì các bạn thử đơn giản đi, một người nông dân nè như mình, rồi xây dựng một cái kênh thương hiệu nè, vừa làm vườn nè mà vừa làm ở ngoài nữa. Hiện tại mình cũng làm một số cái dự án nhỏ của những anh chị mà có đất nông nghiệp, đầu tư bỏ hoang để về thiết kế trồng chuối tây Thái Lan nè. Thứ nhất là nó sạch đất, thứ hai nó cho thu nhập, thứ ba nó cải tạo đất, và thứ tư khi mà có một cái hệ sinh thái rồi trên đất rồi thì việc mà các anh các chị có thể mở một cái khu du lịch sinh thái nhỏ nhỏ cho gia đình mình, hoặc là kiếm nguồn thu nhập nè, hoặc là biến cái mảnh đất đó nó trở thành một mảnh đất có giá trị hơn so với một cái mảnh đất bỏ trống hoang hóa, đúng không? Rồi, để mà làm được tất cả những điều trên thì các bạn phải qua một cái quy trình học tập, tìm hiểu, rèn luyện, thử nghiệm, thất bại, rồi lại kiếm một cái phương pháp khác làm lại từng ngày cải thiện qua. Nó là cái vấn đề tầm nhìn trong vòng 5, 7 năm, 10 năm, chứ không thể nào mà làm ngắn hạn trong 1-2 ngày. Giống như chính bản thân mình về đã xác định làm được 5 tháng rồi. Các bạn thấy sau 5 tháng thì chuối tây của mình bắt đầu cho thu hoạch rồi đó. Các bạn thấy là bắt đầu cho thu hoạch, là trong cái tầm nhìn của mình là Tết này là bắt đầu thu hoạch được một số, nó ít thôi, nó không nhiều, nhưng đó cũng gọi là một chút thành quả nho nhỏ. Và bây giờ những cái cây chuối tây Thái Lan này nó đã cao rồi, nó cho bóng mát, thì các bạn thấy là cái khu vực mà mình trồng bạc hà đấy không, bạc hà ở dưới cái bóng mát của cái cây chuối nó phát triển rất là tốt luôn. Bạc hà này 1 tháng nữa là bắt đầu cho thu hoạch rai rồi, và mình bắt đầu đang nhân rộng cái giống ra. Nhiều bạn hỏi tại sao mà anh không trồng với cái số lượng lớn, không có giống các bạn, không có cây giống con. Vì những cái giống mà đem từ những cái khu vực khác về á, như mình hiện đợt là mình mua 1000 cây ở Đồng Nai về, nhưng nó sống có 30 cây, mình hay giới thiệu cho tất cả các bạn xem đó. Lý do là thứ nhất là nó bị sốc nhiệt các bạn. Cái quá trình ở vận chuyển đi trồng á, ở Bình Thuận mình là khí hậu nó nóng á, nó khô, nó mưa, xong bắt đầu nó nắng, nhiệt độ lên cao á, là cái cây bạc hà nó quéo lá nó chết luôn các bạn. Thì chính bản thân mình là người sinh sống ở vùng đất này, với cái vùng đất nắng gió Tam Phan, từ mình xuống Phan Thiết á, là có 14 cây thôi, mình nói 14, Phan Thiết là cây số 1. Thì mọi người hay nói là Tam Phan, Phan Rang, Phan Rí, Phan Thiết nắng như Phan, gió như Rang, nên các bạn biết được cái sự khắc nghiệt của cái mảnh đất của mình rồi. Ở khu vực mình á, cái loại cây trồng lâu năm mà chủ yếu là thanh long, thủ phủ của thanh long Bình Thuận. Nhưng mà các bạn biết là đặc tính của cây thanh long là cây chịu hạn, và nó là cái cây gọi là cây xương rồng đúng không, cây thăng nước đúng không, thì nó là dự trữ nước ở trong thân nó, và nó chịu được cái khí hậu khô hạn khắc nghiệt của nó cũng thuộc họ xương rồng các bạn. Còn những cái cây thân thảo thì nó chịu không nổi nếu mà không có sống với bóng mát. Vì vậy mà để canh tác trên một cái mảnh đất phù hợp thì phải trải qua một cái quá trình thử nghiệm rất là nhiều. Chứ còn mà các bạn sống ở khu vực của các bạn có thể không cần cỏ, các bạn làm sạch cỏ đúng không, các bạn trồng cái cây nó lớn được. Vì khí hậu nhiều khi là nơi đó nó mát, nó êm, nó dịu. Còn đối với cái khu vực của mình, nếu không bỏ cỏ, không sử dụng theo cái phương pháp hữu cơ thì thậm chí các bạn trồng cái cây nó chết luôn, chứ nó đừng có nói đến chuyện mà nó cho năng suất. Cuối cùng thì không có điều gì thật sự là miễn phí hay dễ dàng, đúng không các bạn? Tất cả đều có sự đánh đổi, trao đổi giá trị, mồ hôi, nước mắt, công sức, tiền bạc, rồi tất cả mọi thứ, sự cô đơn, áp lực nặng nề. Các bạn trả giá trước thì các bạn sẽ có thành quả sau. Sự trả giá càng lớn thì thành quả càng cao. Nhưng dù sao thì bạn làm hay không làm thì thời gian nó vẫn trôi qua. Bạn theo đuổi ước mơ của mình, dù nó có khó khăn, dù nó là một điều gì đó áp lực, là một điều gì đó mà người khác bảo là ảo tưởng, là phi thực tế, nhưng nếu như bạn quyết tâm và kiên trì tới cùng, mình tin một ngày nào đó bạn sẽ đạt được những điều mà bạn viết ra hoặc suy nghĩ.
Chúc cho tất cả các bạn của tôi luôn luôn kiên trì, kiên định, quyết tâm theo đuổi mục tiêu của mình đến cùng. Chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn trong nội dung tiếp theo.